hát karaoke trên xe ô tô mà anh em không biết cái bộ này thật sự là hơi bị phí luôn anh em ạ. Đấy, bản nâng cấp mới nhất hiện nay nhá. Hát trên xe cực kỳ đơn giản thôi anh em ạ. Em chỉ cần kết nối từ cái đầu Android của xe này vào với cái bộ Kinder này, và từ Kinder này anh em kết nối ra loa xe là xong. Đây test thử cho anh em nhé. Ủa, hay lắm anh em ạ. Chạy 2 mic luôn nhá. Alo, anh em nghe rõ không? Bộ này hát thì tuyệt vời luôn. Ở trên xe chỉnh hát đã lắm anh em ạ. Alo. Cái Kinder này được nâng cấp nhá, anh em chạy được điện 12V và điện 220V. Còn anh em thích chạy điện 24 thì anh em phải độ lại một chút nhá. Đấy. Combo này sẽ đi kèm là một cái Kinder và một đôi mic nhá. Mic không dây luôn anh em ạ. Đấy, thử hai tay mic cho anh em luôn nhá. Alo. Bộ này chế đơn giản lắm anh ạ. Alo. Cực kỳ hay luôn. Đấy, tiếng vang cực kỳ luôn. Anh em sẽ chỉnh được tone nhá, echo, delay nhá. Anh em chỉnh được cả nhạc ra nhạc vào nhá. Anh em thích hát từ điện thoại đều được, hoặc là hát từ trên đầu xe đều được nhá. Đầu xe này. Đấy, giờ trên đầu xe nhá. Đầu xe quá tuyệt vời luôn đúng không? Alo, anh em thích hát trên đầu xe thoải mái luôn nhá.